Thư gửi Thanh Xuân. Em còn nhớ ngày đầu tiên tụi mình gặp nhau là một ngày nắng ấm áp. Em ấn tượng về chiều cao của anh, nên cũng quay sang kêu anh là: sao anh cao quá vậy? Anh lại chẳng thèm đó hoài tới. Hơi tức nha. Nhưng đó lại là khởi đầu mới của câu chuyện hai chúng ta. Chào em, cô bé đáng yêu của anh. Anh nhớ buổi chiều hoàng hôn trên bãi biển thật đẹp, có cô gái kết đôi cùng mình và làm anh bối rối từ những khoảnh khắc đầu tiên. Lần đầu tiên anh gặp một người con gái vô tư đến như vậy. Ngay cả lúc anh quan tâm đến vết thương của em, nhưng em vô tư, không để ý gì. Nhưng rốt cuộc anh lại bị chinh phục bởi những điều tự nhiên và chân thật ấy. Thật may vì em được gặp anh. Em thì không có quá nhiều lãng mạn, tính thì lại vô tư. Nhiều lúc em cũng tự cười, tự hỏi chính mình. Anh vẫn ở đó, chia sẻ và đi cùng em. Chúng ta đã đi cùng nhau, trải qua những hờn giận, hiểu lầm. Đôi khi anh thật sự cảm thấy chúng ta đã lạc mất nhau. Anh còn nhớ cái đêm mà cả nhóm hẹn hò cùng nhau trên biển, thì em đã thật sự làm anh bị tổn thương. Anh cứ trằn trọc mãi. Anh nghĩ anh nên từ bỏ. Khi em làm tổn thương anh, cũng vô tình làm tổn thương bản thân mình. Em cứ nghĩ là mình xin lỗi đi là xong. Nhưng khi em xin lỗi xong, em vẫn cảm thấy day dứt. Cứ nhớ về anh là em cảm nhận được sự ấm áp. Anh nhận ra rằng trên cuộc đời này mọi thứ đều có lý do của nó. Có vui, có buồn, có tiếc nuối. Và cơ hội là do chính bản thân mình tạo ra, và chúng ta phải biết nắm bắt những cơ hội đó. Chúng ta hãy cứ yêu thương đi, mỗi ngày một chút. Rồi sẽ đến một ngày tình yêu tràn đầy, đủ để chúng ta thấy muộn phiền chỉ là gió thoảng mây bay. Cảm ơn vì trong khoảng thời gian thanh xuân thật đẹp của chúng ta, vô lăng tình yêu một đoạn chúng ta ở cạnh nhau. Xin chào mọi người, và mọi người hãy nhớ subscribe kênh YouTube của Madison Media Group nhé. Vô lăng tình yêu 19:30 chủ nhật hàng tuần trên HTV7 từ ngày 11 tháng 10. Đừng bỏ lỡ những tiết mục đặc sắc của Vô Lăng Tình Yêu tại TikTok Madison Entertainment. Thật may mắn sao gặp được người như anh, luôn chở che cho em.